Xin kính chào quý vị. Theo số liệu của Hải quan Việt Nam, xuất khẩu cá tra tháng 9 năm 2024 đạt 172 triệu đô la Mỹ, tăng 3% so với tháng 9 năm 2023. Lũy kế xuất khẩu cá tra tính đến hết quý 3 năm 2024 đạt 1,5 tỷ đô la Mỹ, tăng 8% so với cùng kỳ năm ngoái. Về thị trường tiêu thụ, sau 5 tháng liên tiếp tăng trưởng dương, tháng 9 năm 2024, xuất khẩu cá tra sang Trung Quốc chứng kiến sụt giảm 16% so với cùng kỳ năm 2023, với giá trị xuất khẩu đạt 48 triệu đô la Mỹ. Đây cũng là tháng thứ 3 kể từ đầu năm nay, thị trường này giảm nhập khẩu cá tra từ Việt Nam. Tính đến tháng 9 năm nay, xuất khẩu cá tra sang thị trường này đạt 418 triệu đô la Mỹ, giảm 4% so với cùng kỳ năm ngoái. Xuất khẩu cá tra sang Mỹ vẫn ghi nhận kết quả tích cực trong tháng 9 năm 2024 với giá trị đạt hơn 30 triệu đô la Mỹ, tăng 32% so với tháng 9 năm 2023. 9 tháng đầu năm nay, xuất khẩu cá tra sang thị trường này đạt 256 triệu đô la Mỹ, tăng 24% so với cùng kỳ năm ngoái. Mỹ tiếp tục duy trì là thị trường tiêu thụ cá tra nhiều thứ hai của Việt Nam sau Trung Quốc. Theo Trung tâm Thương mại Thế giới ITC, Việt Nam vẫn là nhà cung cấp sản phẩm cá tra lớn nhất cho Mỹ trong 9 tháng đầu năm nay. Tồn kho cá tra thành phẩm tại Mỹ hiện thấp hơn so với cùng kỳ năm 2023 cũng như năm 2022 sẽ thúc đẩy các nhà bán lẻ bổ sung hàng tồn kho trong mùa lễ hội cuối năm. Bên cạnh đó, số liệu lạm phát tại Mỹ giảm là yếu tố thúc đẩy nhu cầu tiêu thụ. Tháng 9 năm 2024, Thái Lan vươn lên là nhà nhập khẩu đơn lẻ nhiều thứ 3 cá tra Việt Nam. Xuất khẩu cá tra sang xứ sở Chùa Vàng trong tháng cuối quý 3 năm 2024 đạt 5,8 triệu đô la Mỹ, giảm 21% so với cùng kỳ năm ngoái. Tính đến hết tháng 9 năm 2024, xuất khẩu cá tra sang thị trường này đạt 46 triệu đô la Mỹ, tăng 6% so với cùng kỳ năm 2023. Xuất khẩu cá tra sang EU chứng kiến giảm nhẹ 1% trong 9 tháng đầu năm nay với giá trị 128 triệu đô la Mỹ. Riêng tháng 9 năm 2024, xuất khẩu cá tra sang thị trường này đạt 14 triệu đô la Mỹ, giảm 2% so với tháng 9 năm 2023. Hà Lan vẫn là thị trường đứng đầu trong khối EU về tiêu thụ cá tra Việt Nam. Xuất khẩu cá tra sang Hà Lan trong 9 tháng đầu năm nay đạt 36 triệu đô la Mỹ, tăng 2% so với cùng kỳ năm ngoái. Về sản phẩm xuất khẩu, phi lê cá tra đông lạnh vẫn là sản phẩm chủ lực của xuất khẩu cá tra Việt Nam. Giá trị xuất khẩu sản phẩm này sang các thị trường trong 9 tháng đầu năm nay tăng 5% và đạt 1,2 tỷ đô la Mỹ. Tính đến hết tháng 9 năm 2024, xuất khẩu cá tra chế biến tiếp tục tăng trưởng 45%, đạt 32 triệu đô la Mỹ. Xuất khẩu cá tra khô và sản phẩm đông lạnh khác như là nguyên con hay là cắt khúc thì đạt 273 triệu đô la Mỹ, tăng 23% so với cùng kỳ năm 2023. Xuất khẩu cá tra Việt Nam kết thúc chặng đường 9 tháng đầu năm với kết quả khá khả quan khi các thị trường vẫn duy trì đà tăng trưởng. 3 tháng cuối năm, các hoạt động thương mại, dịch vụ bắt đầu sôi nổi. Việc tích trữ hàng hóa chuẩn bị cho các lễ hội sẽ là mùa cao điểm để xuất khẩu cá tra về đích năm 2024. Doanh nghiệp Việt Nam cần tận dụng thời gian, đẩy mạnh truyền thông, tích cực chào hàng đối với các sản phẩm cá tra khác như cá tra giá trị gia tăng để chủ động nắm bắt cơ hội từ thị trường và đặc biệt là đối với khách hàng sát biên giới như là Trung Quốc. Trên đây là bản tin nhận định thị trường thương mại thủy sản của Vasep. Xin cảm ơn quý vị đã chú ý theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.